rupture entre la faculté de médecine de Hanoï et le groupe de Medacare marque une nouvelle période pour le développement de système de dermatologie au Vietnam, sûrement sur les formations des jeunes dermatologues. Et donc, nous sommes vraiment très heureux de vous accueillir. Normalement, c'est très important événement se passe à l'université de l'hôpital, de la faculté de médecine, mais avec d'accord de monsieur le recteur, bien tout, on a fait ici. C'est vraiment qui nous porte une très d'heureux pour nous. Donc, nous tenons sincèrement à l'ambassade de France au Vietnam, le groupe Medacare et l'université de médecine de Hanoï qui nous soutiennent depuis très longtemps, sûrement dans l'avenir, dans le domaine de formation pour les jeunes dermatologues. Non seulement pour le nord du Vietnam, mais je pense pour tout le pays, et aussi peut-être dans la future pour la région Indochine. Bon, nous souhaitons que la collaboration se développe à long terme et avec beaucoup d'efficace. Merci beaucoup. Bon. Regional CSR Group Director, Mekong Sub-Region, Medacare, to share her welcome message. Votre Excellence, professeur Nguyen Phu Tu, recteur de l'Université médicale de Hanoï, professeur Nguyen Hu Sao, vice-directeur de l'Hôpital national de dermatologie et de vénérologie de Hanoï, Monsieur Gilles Angle, attaché de coopération scientifique et universitaire de l'ambassade de France au Vietnam, professeur Olivier Sochidov et Mei Setak. C'est avec un grand honneur que je me tiens aujourd'hui devant vous pour parachever ce protocole d'entente entre l'Université de médecine de Hanoï et Medacare. Je souhaiterais remercier l'Hôpital national de dermatologie pour son accueil de cette cérémonie. Ce protocole incarne une vision commune. Favoriser l'accès à la connaissance dermatologique au plus grand nombre et en particulier aux étudiants vietnamiens de médecine. La Fondation Bioderma, à travers l'initiative de la chaire écobiologie pilotée par Medacare, s'est déjà engagée dans de nombreuses initiatives dans le bassin du Mékong, notamment à travers la publication de contenus scientifiques liés aux maladies cutanées, l'organisation d'enseignements et de modules de dermatologie et de masterclass sur les plus grandes problématiques cutanées telles que la gale et les maladies chroniques inflammatoires. Ces actions s'inscrivent dans une volonté profonde de contribuer au développement des compétences médicales dans le bassin du Mékong et de renforcer les échanges scientifiques. Notre initiative, initiée donc au Cambodge en 2023, d'où la présence du professeur Mei Setak aujourd'hui, et ainsi des jurés étendus ce jour sur le Vietnam. Toutes nos actions sont soutenues au plus haut niveau par les ambassades de France, du Cambodge, du Laos et du Vietnam. Donc Gilles Angle en est le témoin aujourd'hui. Ce protocole d'entente vient ouvrir une voie à une collaboration durable reposant sur le partage d'expertise, la mobilité académique pour les étudiants en dermatologie et les professeurs, ainsi que la mise en œuvre de programmes de formation conjoints. À travers ces échanges entre enseignants, étudiants et professionnels de santé, nous aspirons à créer un pont solide entre la France et le Vietnam, au service du progrès médical et de l'excellence en dermatologie.
Je souhaite également exprimer toute ma gratitude envers la Fondation Bioderma, créée en 2011 sous l'égide de la Fondation de France, dont la mission est de soutenir la diffusion des connaissances et des bonnes pratiques dermatologiques à travers le monde. Vous voyez ici quelques photos pour célébrer en fait cette collaboration entre le bassin du Mékong et la France. C'est des photos des étudiants qui ont été envoyés cette année. Ils sont plus de 11 étudiants en dermatologie du Cambodge qui ont été envoyés en France depuis 2023. Et nous avons aussi un étudiant laotien qui est en ce moment même encore à Aix-en-Provence. Donc très bientôt, nous pouvons aussi faire de même avec des étudiants vietnamiens. Donc voilà, à partir d'aujourd'hui. Donc ça, c'était la bonne nouvelle. Donc vous verrez aussi donc, professeur Marie Jachier de l'hôpital Saint-Louis avec Lilei. Il est encore en France, il n'est toujours pas de retour. Donc bientôt, la semaine prochaine, il me semble. On a aussi le professeur Tu Anh Duong qui sera là dans 3 semaines au Vietnam avec vous pour célébrer en fait la journée France-Vietnam, la journée de santé en fait, Fédération Santé France-Vietnam. Elle sera là en fait le 1er novembre. Donc c'est elle qui est là au milieu avec les 2 étudiantes du Cambodge. Et voilà, et c'est ma dernière slide sur l'étudiant laotien que nous venons d'envoyer en fait à Aix-en-Provence. Donc je tiens encore une fois à remercier très sincèrement l'Université médicale de Hanoï, l'Hôpital national de dermatologie et de vénérologie, ainsi que l'ambassade de France au Vietnam, pour leur confiance et leur engagement dans cette aventure commune. Donc merci encore au professeur Chosidov qui a fait tout le déplacement depuis la France et professeur Mesita qui a fait tout le déplacement depuis le Cambodge. Voilà, merci pour votre attention. Merci à tous. Thank you, Ms. Sarah Lupe. And now it is our pleasure to invite Professor Dr. Matthew Tu, Rector, to deliver his welcome address and share his vision for future collaboration between the 2 institutions. Oui, cher Monsieur Ginong, attaché de coopération pour la santé et pour le développement social, professeur Nguyễn Hữu Sáu, vice-directeur de l'hôpital national de dermatologie, et chez Monsieur Mathieu Rosenblatt, directeur général de Mintracare Vietnam, Marc Bioderma, et Madame Sarah Dubec, directrice régionale du groupe RSE sous région du Mekong Mintracare, et Madame Nguyen Trường Vi, directrice médicale Mintracare Vietnam. Et messieurs, dames, c'est un grand plaisir et véritable honneur pour l'Université de médecine de Hanoï de se réunir aujourd'hui avec vous à l'hôpital national de dermatologie et vénérologie à l'occasion de la cérémonie signature de l'accord de coopération entre notre université et Mintracare Bioderma. Et cette collaboration marque une étape importante de notre effort commun pour renforcer la formation, l'enseignement et la recherche en dermatologie. Nous souhaitons développer les compétences professionnelles, encourager les échanges académiques et contribuer à l'amélioration de la qualité des soins dermatologiques au Vietnam. À cette occasion, je tiens à exprimer mes remerciements les plus sincères à la direction et au personnel de l'hôpital national de dermatologie pour leur soutien et leur précieuse collaboration dans l'organisation de cet événement. Je souhaite également adresser mes remerciements chaleureux à l'attaché de santé de l'ambassade de France pour sa présence aujourd'hui, comme toujours, tous les événements entre notre université avec le partenariat français, et qui illustre parfaitement l'amitié durable et la coopération fructueuse entre le Vietnam et la France
dans le domaine de la formation médicale et de la santé. Nous sommes convaincus que la signature aujourd'hui marque le début d'une coopération significative et prometteuse, apportant des bénéfices durables à notre institution et à nos étudiants et aussi particulièrement à nos patients. Je vous remercie de votre attention. Merci beaucoup. We are now moving to the most anticipated moment of today's events, the official signing of the Memorandum of Understanding between Hanoi Medical University and MetaCare Bioderma Foundation. May I respectfully invite Professor Dr. Nguyen Hieu Tu and Ms. Sarah Lubeck to proceed to the signing table. And representatives of both parties are kindly invited to come up to the stage and stand behind to witness together. Come up to the stage. Professor Tu and Ms. Sarah Lubeck, and the representative from the National Hospital of Dermatology, Dr. Nguyen Hieu Tu. Special guests, Professor May Sitak and Professor Olivia Chosido, to stay behind our professor to witness together the signing ceremony. And Mr. Nguyen Chung Duy, please. Congratulations to both parties. This partnership marked the beginning of strong long-term collaboration in education, research, and clinical training in dermatology in Vietnam. Please join me in a big round of applause to celebrate this meaningful cooperation. Mời bộ phận kỹ thuật sẽ mang bản xuống bức tranh ạ. Next, we are very honored to invite Mr. Gilles Offler, Health and Social Development Corporation Attaché from the French Embassy in Hanoi, to deliver the closing remarks. Bonjour à toutes et tous. Monsieur le recteur, cher professeur Tu, monsieur le directeur général adjoint, professeur So,
Monsieur Chaussideau, professeur, merci de votre présence. Chère Sarah, merci beaucoup pour avoir organisé ce bel événement et d'y avoir convié l'ambassade de France. Je dirais juste quelques mots parce que finalement vous attendez tous un petit peu cette injection de connaissances que vous allez pouvoir avoir pendant un temps limité grâce à la présence d'éminents spécialistes français. Mais je souhaitais rappeler quelques points plus généraux sur la coopération franco-vietnamienne dans le domaine de la santé qui fête maintenant un petit peu plus de 30 ans d'existence, mais qui, je trouve, aujourd'hui, trouve une illustration particulière dans la cohérence de son évolution. Depuis 30 ans, il y a peut-être 3 axes qui ont marqué la coopération entre la France et le Vietnam et la santé. La formation d'excellence, et on voit bien qu'aujourd'hui, dans le domaine de la dermatologie, on arrive sur ce partenariat France-Vietnam sur du très haut niveau de formation, sur la francophonie, et je remercie infiniment tous les interlocuteurs jusqu'à présent d'avoir parlé en français. Je sais que ça n'est pas une difficulté pour eux tellement ils sont de formidables francophones, mais c'est une preuve supplémentaire que la francophonie médicale demeure un avenir en France bien sûr, au Vietnam et dans la région. Et le 3e point, qui est aussi vraiment une force du succès, et encore une fois, le professeur So, le professeur Tu en sont une illustration, c'est la mobilité. Et donc ces échanges d'expertise et de formation et d'apprentissage, que ce soit du Vietnam vers la France, comme de la France vers le Vietnam. Donc, un grand merci à la Fondation Bioderma et Mintecare pour pouvoir devenir un levier supplémentaire à cette dynamique existante. Et je souhaiterais dire que dans quelques semaines, nous aurons un événement majeur à Hanoï, hébergé par l'Université de médecine de Hanoï, qui sont les journées médicales franco-vietnamiennes. Et la dermatologie y aura toute sa place, bien naturellement. Et de manière plus large, et pour essayer d'un petit peu transcender les frontières, l'année prochaine aura lieu au Cambodge le sommet international de la francophonie. La France a passé le relais à ce pays pour tenir ce grand événement qui célèbre la francophonie. Et nous travaillons activement, mes collaborateurs au Cambodge et au Laos notamment, pour que la francophonie médicale et la francophonie médicale de l'Asie du Sud-Est, du bassin du Mékong, puissent y être représentées, car ça n'est pas le passé et l'héritage, mais bien l'avenir que porte cette langue et ce domaine. Un grand merci à vous, je vous souhaite une excellente masterclass, et à très bientôt. Merci. Thank you, Mr. Gia Antler. May we now invite all distinguished guests and representatives from both sides to the stage for a group photo to commemorate this memorable collaboration.
dear distinguished guests and colleagues, we will have in the next 5 minutes the next working sessions, which is the special master class. Let's share ecobiology. Yes. Yeah, we can start in 5 minutes. 5 minutes. Yes, 5 minutes. We have a break. So I can close. We have tea break outside. Okay, we can outside. Yes, break.
Doctors, professor, and valued guests, may we kindly invite you to take the seats and switch your mobile phones to silent mode so that our session may begin on time. Thank you. We will start our session in 2 minutes. Good afternoon, distinguished professors, doctors, and esteemed guests. On behalf of the organizing committee, we are honored to warmly welcome you to the special masterclass, La Chaire École Biologie in Dermatology. Today's session is part of the global scientific program initiated by the Foundation Bioderma, whose mission is moving dermatology forward, improving patients' opportunities around the world. Through this program, Foundation Bioderma collaborates with leading experts to share advanced knowledge, scientific progress, and practical clinical experience with the dermatology community worldwide.
We are especially privileged to collaborate with Professor Dr. Oliver Chochidov, one of the foremost dermatology experts from France, to bring this masterclass to Vietnam, aiming to provide the latest international updates to support dermatologists in enhancing treatment quality for patients in our country. To officially commence today's masterclass, it is our great pleasure to introduce our distinguished guest, Professor Dr. Nguyễn Hữu Sáu, Deputy Director General, National Hospital of Dermatology and Venereology, Vietnam, the chair of today's sections. Professor Dr. Oliver Chochidov, Pitié Salpêtrière Hospital, APHP Paris, France, the keynote speakers for this section. We would like to introduce Professor May Chi That, Head of Dermatology Department of the University of Health Science of Cambodia, and Ms. Sarah Lupet, Regional CSR Group Director, Mekong Sub-Region, MINTA-Care. And I would like to introduce myself. My name is Nguyen Trung Vi, Medical Director, MINTA-Care Vietnam. We would like to express our sincere thanks to Dr. Vũ Nguyệt Minh, the Director of Clinical Trial Centers, National Hospital of Dermatology and Venereology, who will serve as the interpreter for today's section. We are also delighted to recognize the participation of numerous dermatologists joining us both here on site and via the Zoom online platform, making today's program even more meaningful. Please join us in extending a warm welcome. And now, this is our great honor to invite Professor Nguyễn Hữu Sáu, Deputy Director General of the National Hospital of Dermatology and Venereology, the chair of today's section, to deliver the opening remarks and share his welcome message with all distinguished participants. Please welcome. Professeur Chochidov qui aura une réunion à 5 heures, c'est ça? Donc, on n'a pas beaucoup de temps. Donc, peut-être quelques mots en vietnamien pour plus vite possible, parce que sinon, ça sera traîné. Kính thưa các bác sĩ, mời tất cả các bác sĩ vào đi. Nội trú đâu đến hết rồi, bởi vì thế này buổi chiều hôm nay, buổi sáng hôm nay thì cũng rất là đông, nhưng mà buổi chiều lại rất là vắng, là bởi vì không biết vì sao. Thế nhưng mời các bạn đi, bởi vì là cái bài hôm nay ấy, là cái bài về bệnh ghẻ. Thế thực sự ra bệnh ghẻ không phải đơn giản một chút xíu nào đâu. Chúng ta nghĩ là cái ghẻ nó là cái bệnh thông thường, nhưng mà thực sự nó rất là quan trọng. Là bởi vì sao? Vừa nay trưa nay chúng tôi trao đổi với ông Chochidov, ông nghiên cứu đến 10 năm rồi, và có 2 cái bài báo gần đây sẽ được đăng, đó là trên New Journal England, và thứ hai là cái bài thứ hai là BMG, rất là nổi tiếng. Thế cho nên là giáo sư sẽ cập nhật các cái bài, các cái phương pháp quản lý bệnh ghẻ rất hay, bởi vì chúng ta đôi khi ở phòng khám ra thế thôi, cũng sẽ bỏ qua rất là nhiều những cái trường hợp như thế, và điều trị như thế nào cho nó đúng để mà điều trị khỏi hoàn toàn. Đó là một cái điều mà rất là nhiều người cần phải quan tâm. Thế thì có lẽ không mất thời gian nhiều thì xin mời giáo sư Chochidov, chúng ta nên bắt đầu giảng hôm nay. Cái buổi giảng hôm nay thì không chỉ cho bác sĩ da liễu chúng ta mà cho cả bác sĩ khác nữa, nhưng chủ yếu là bác sĩ da liễu. Ngoài ra thì ngoài hội trường ở đây chúng ta còn có Zoom nữa, thì cho nên là nhờ bác sĩ Minh sẽ dịch rất là cẩn thận và sát cho để tất cả mọi người có thể nắm được. Vâng. Donc je pense qu'on n'a pas beaucoup de temps, donc je vous invite, vous suivez le professeur Chochidov, très heureux de vous écouter votre très intéressant lecture de La Gale, s'il vous plaît. Okay, so good afternoon. Just let me say a few words in English for Mr. V. Thank you for your kind words. Thank you, Sarah, for your support. And of course, thank you from the French Embassy. Thank you, Sao. Thank you,
mean. So I will begin this lecture, on the scabies topic, and I will talk in French. Okay, allons-y. Ông bắt đầu với cả cái chuyên đề về quản lý bệnh ghẻ. Donc voici mes liens d'intérêt. De quoi va-t-on parler aujourd'hui? Je vais essayer, avec ce problème de traduction simultanée, quand même de vous donner les principaux messages, même si je vais être obligé d'aller peut-être un peu rapidement sur certains points, en raison du manque de temps. Je vais donc commencer par des considérations générales concernant la gale, et puis aller au cœur du sujet, qui est la prise en charge, vous donner avant tout les principes du traitement et développer 4 grands points. D'une part, l'administration de masse dans les pays à ressources limitées ou à ressources intermédiaires. Je vous donnerai les résultats de notre essai randomisé Scratch, et d'ailleurs je vous demande de ne pas prendre de photos parce que pour l'instant les résultats ne sont pas publiés, ils sont pas loin de l'être. Sao a dit des choses que je ne dirai pas officiellement, mais voilà, c'est toujours pas publié, donc c'est sous embargo normalement. J'ai le droit, j'ai demandé l'autorisation d'échanger avec vous. Puis, nous parlerons des recommandations françaises concernant la prise en charge de la gale chez les enfants de moins de 15 kg, la femme enceinte et allaitante. Et je terminerai par l'essai randomisé, le deuxième essai randomisé, encore financé par la France, par le ministère de la Santé, sur le traitement de la gale sévère. Cher, allez vite. Hôm nay thì vì là cũng không có nhiều thời gian cho nên là sẽ dịch tương đối nhanh cái phần về ghẻ. Trong cái lịch ngày hôm nay thì ông sẽ nói chung về cái bệnh ghẻ. Sau đó thì sẽ nói tập trung vào cái phần quản lý, bao gồm là những cái thuốc và những cái chương trình liên quan tới thuốc của ghẻ. Và đặc biệt là sẽ có một số cái nghiên cứu mà số liệu nó chưa được public, đang ở trên cái con đường public, cho nên là xin phép là tất cả cả nhà sẽ không chụp cái slide bởi vì là số liệu nó chưa có public trên báo. Và phần cuối thì sẽ nói kỹ hơn về một số cái trường hợp ghẻ đặc biệt, ví dụ như điều trị ghẻ cho trẻ con dưới 15 cân, phụ nữ mang thai, cho bú và những trường hợp ghẻ nặng như ghẻ vậy. Donc si vous voulez en savoir plus, il y a des revues générales, des chapitres d'ouvrages. Cette revue générale qui a été publiée en 2024 est en open access et donc elle est de bon niveau scientifique, mais il y a quand même des éléments intéressants pour tout praticien. Vâng, cũng có những cái bài báo mà ở trong cái tạp chí đã ghi ở trên màn hình. Nếu mà các bạn còn quan tâm hơn về cái chuyên đề ghẻ thì có thể tham gia và sẽ tự đọc các bài báo đó để lấy thêm các thông tin. Alors, d'abord quelques considérations générales concernant cette maladie. Et d'abord, qu'est-ce que c'est que cette maladie? Alors, comme je ne sais pas comment faire pour faire avancer la vidéo. S'il vous plaît, madame, vous appuyez dessus. Appuyez dessus. Please, just push, because it's a video to show... excusez-moi, pour vous montrer... Non, montrez. Click, it's a video. Voilà. Just to show you... pour vous montrer qu'est-ce que c'est en vrai cette maladie. Ben voilà, ce sont ces parasites qui sont sous la peau et ça a été enregistré grâce à une technique de microscopie confocale. Si madame, vous pouvez être concentrée sur moi, ça me ferait plaisir quand même. Hein? Vâng, chúng ta vừa mới nhìn thấy một cái video về ghẻ ở trên cái da, và ghẻ nó là cái con côn trùng, cái con ký sinh trùng duy nhất mà nó có thể đào hang ở trong cái đất. Please concentrate with me, please. Thank you. So, ça c'est le cycle parasitaire du parasite, et il faut savoir qu'en fait la gale c'est quelque chose de plus complexe puisque c'est à la fois la conséquence de l'infestation de la peau par le parasite, mais aussi une réaction allergique vis-à-vis du parasite où on a quelque chose qui ressemble à de l'urticaire, et enfin les conséquences du grattage qui fait qu'on a des excoriations. Bệnh ghẻ thì nó không phải là cái bệnh rất đơn giản, bởi vì nó không những là liên quan tới con ký sinh trùng mà nó còn liên quan đến những cái hậu quả của ký sinh trùng cho cái hệ miễn dịch, cũng như là những cái tình trạng ngứa và những cái vấn đề lây truyền trực tiếp và không trực tiếp của nó. Donc dans la gale classique, on a 5 à 15 parasites sur la peau, si bien que la contamination la plus fréquente est directe, peau à peau, lors des relations sexuelles, lors des relations intimes ou bien dans la famille.
et la contamination indirecte par les draps, par les vêtements est beaucoup plus rare vu le faible nombre de parasites. Madame? Ghẻ nó có thể lây truyền một cách trực tiếp qua tay, qua chân, qua tiếp xúc trực tiếp, và nó cũng có thể lây truyền gián tiếp qua quần áo hay là những cái vật dụng mà của những cái người ghẻ, những cái người bị ghẻ người ta sử dụng cho những cái người khác. En revanche, dans une forme très grave, mais heureusement très rare, où parfois sur la peau, il y a des centaines, des milliers, voire des millions de parasites, évidemment que le moindre contact avec des squames, avec de la peau, contient beaucoup de parasites et la transmission indirecte est alors possible. Cái sự lây truyền này thì là do cái vấn đề là ghẻ nó tăng sinh sản rất là mạnh, cho nên đôi khi sẽ có những cái vẩy nó sẽ chứa hàng trăm hàng nghìn cái con ghẻ và nó có rất là dễ dàng để lây truyền ở xung quanh. Alors, la gale n'est pas une maladie à déclaration obligatoire, si bien que les données épidémiologiques sont d'interprétation et de qualité scientifique assez faibles. Toutefois, grâce à l'OMS et à une initiative internationale qui s'appelle The Global Burden of Diseases, on a réussi avec des méthodes statistiques particulières qu'on appelle bayésiennes à approcher à peu près la prévalence de la gale autour un peu moins de 210 millions de cas annuels. 207 triệu ca trên toàn thế giới. Đây là một cái nghiên cứu mà người ta đã đánh giá là trong một cái khoảng thời gian dài để xem là cái bệnh ghẻ hiện tại bây giờ nó thế nào, và nó không phải là một cái bệnh mà đã bị gọi là bị quên lãng. Nó là một cái bệnh thực sự vẫn còn tồn tại và cũng vẫn đang là cái vấn đề trầm trọng của cộng đồng. En réalité, encore une fois, bien que ça ne soit pas une maladie à déclaration obligatoire, le CDC européen et les pays européens laissent suggérer qu'il y a également dans le monde développé, dit développé, le monde riche, une augmentation de la prévalence et de l'incidence de la gale, comme le suggère cette étude norvégienne. Và chúng ta sẽ nhìn cái biểu đồ bảo đồ, cái biểu đồ chúng ta sẽ thấy là cái tỷ lệ bệnh nhân bị ghẻ nó vẫn tăng lên đều theo thời gian. Alors, en fait, cette prévalence de la gale est très variable d'un pays à l'autre, si bien qu'on ne peut pas parler globalement. Il faut parler de pays à pays. D'ailleurs, ce serait très intéressant d'avoir des études spécifiques au Cambodge, au Vietnam, dans le Mekong, parce que les prévalences peuvent varier et du coup, les stratégies de contrôle de la gale sont évidemment complètement différentes. Về cái dịch, cái nhóm bị ghẻ ở các cái nơi trên toàn cầu nó không có giống nhau, các nước khác nhau thì cũng sẽ có cái số lượng bệnh nhân bị ghẻ khác nhau, và thậm chí là có cái sự đa dạng giữa các nước khác, vấn đề điều trị cũng như vấn đề về quản lý số lượng bệnh nhân ghẻ cũng sẽ khác nhau. La gale atteint plus particulièrement des populations fragiles. On a pu démontrer dans une étude française que chez les personnes vivant vraiment dans la rue, sans domicile fixe, la gale atteignait une prévalence de 6,5%, alors que celles et ceux qui avaient accès à un centre avaient une prévalence beaucoup plus faible. Vâng, và nó là một cái bệnh mà nó hay bị lây nhiễm giữa các cái nhóm người ta gọi là nhóm người nhạy cảm. Đây là những cái nhóm người rất là mong manh và thông thường, ví dụ như là người ta không có nơi ở ngoài đường hoặc là không có nhà cửa, và nó lây truyền ở trong các cái nhóm đó, rộng rãi trong các cái nhóm đó. Désormais qu'il y a une migration très importante de la part de l'Est vers l'Ouest, je vous ai mis ici une des premières publications à Lampedusa, qui est un carrefour de la migration, où on voit que parmi toutes les maladies, toutes les maladies, oh là là, pourquoi ça vient pas en arrière? Non, ça va pas. J'arrive pas à aller en arrière. Remettez s'il vous plaît. Please just go back. I don't know why. Okay, that's perfect. Okay, merci beaucoup. Thank you. So, dans une des publications historiques à Lampedusa, qui est un carrefour, on voit que la gale est la première des maladies infectieuses ou non infectieuses. Trong một cái nghiên cứu ở gọi là cái gì nhỉ, Belarus, thì người ta thấy rằng là có cái bệnh ghẻ nó là một trong những cái bệnh đầu tiên với cái số lượng nhiều nhất ở trong các cái bệnh lây truyền. Simplement pour vous dire que dans l'étude qu'on avait faite chez les SDF, chez les sans domicile fixe,
évidemment, le fait d'être dans un squat était un facteur de risque, alors que le fait d'avoir un sac de couchage individuel était évidemment un facteur protecteur. Và theo những cái số liệu này thì chúng ta sẽ thấy là trong những cái người mà không có nhà cửa thì cái tỷ lệ nó là một trong những cái yếu tố nguy cơ lớn của cái việc là lây truyền cái bệnh ghẻ. La gale touche également les maisons de retraite, nursing homes, et cette étude publiée par les collègues anglais dans le Lancet a pu montrer que le fait d'avoir une démence dans une maison de retraite était un facteur de risque de la gale. Cái nghiên cứu đã được đăng trên Lancet về các cái tỷ lệ cái bệnh ghẻ ở trong những cái nhóm người mà đã người già ở trong cái trại dưỡng lão ấy, thì người ta thấy rằng là cái việc là suy giảm trí nhớ thì là một cái yếu tố nguy cơ rất là lớn của cái việc là bị ghẻ. La prévalence de la gale est évaluée parfois de manière instantanée et vous voyez que ça peut être extrêmement variable. Dans une étude récente réalisée en Guyane française, French Guiana, la prévalence, y compris dans les populations aborigènes, allait entre 0,4 et 4%, ce qui est évidemment extrêmement variable. Cái tỷ lệ mà bị nhiễm ghẻ ở các cái trung tâm khác nhau ấy, thì các cái vùng các cái dân cư khác nhau ấy, thì nó cũng rất là đa dạng, từ 0,4 đến 4% ở trong các cái trung tâm liên quan tới ở Pháp. Il faut donc faire des études spécifiques. Je vais aller vite, simplement pour vous dire qu'on a fait une étude au Sénégal où la prévalence est très faible, contrairement à cette étude qui a été publiée récemment au Ghana où la prévalence est très élevée. Donc il faut faire des études pour connaître exactement les données dans chacun des pays. Và vì thế cho nên là cái tỷ lệ ghẻ ở mỗi cái đất nước khác nhau nó sẽ khác nhau, và chúng ta nên làm những cái nghiên cứu một cách chính xác để biết rằng là cái tỷ lệ ghẻ nó sẽ khác nhau thế nào. Dans les prisons, la gale est un vrai fléau, comme dans les maisons de retraite, parce que le fait d'être un grand nombre de prisonniers dans la même cellule, d'avoir une promiscuité, parfois des relations sexuelles entre prisonniers, fait que la gale est même parfois sans contrôle et constitue une des premières préoccupations sanitaires dans les prisons, comme le montre la méta-analyse. Đây là một cái nghiên cứu meta-analysis, nghĩa là tổng hợp của tất cả những cái số liệu về bệnh ghẻ ở các nhà tù, và người ta cũng sẽ thấy là cái nhóm đối tượng này cũng là một cái nhóm đối tượng nguy cơ rất là cao liên quan đến cái vấn đề là các cái mối quan hệ về trong các cái người tù nhân với nhau, và cái tình trạng về vệ sinh làm cho cái tỷ lệ ghẻ cũng tăng lên. Il y a également des études systématiques qui cherchent à évaluer la prévalence de la gale dans le monde, et on voit que dans le Pacifique, il y a une prévalence particulièrement élevée avec un lien entre gale et impétigo. Và theo một cái nghiên cứu systematic hệ thống thì người ta thấy rằng là các nước khác nhau thì đều một số nước sẽ có một cái tỷ lệ tăng ghẻ rất là nhanh, đặc biệt. Mais je le dis pour les dermatologues que vous êtes, on peut imaginer que la gale se complique d'infections parce que simplement on va se gratter. En réalité, c'est beaucoup plus complexe que ça. Dans le laboratoire de Katia Fischer à Brisbane, elle a pu montrer que l'acarien, le parasite, était capable de sécréter des sérines protéases qui vont inhiber la voie du complément et ainsi favoriser une modification du microbiome cutané et la prolifération notamment du streptocoque A bêta hémolytique. Donc lorsqu'on a de l'impétigo à la suite de la gale, c'est pas seulement parce qu'on se gratte, c'est parce qu'il y a un rôle facilitateur de l'acarien. Và cái sự phối hợp giữa với con ghẻ với cả những cái bệnh lý nhiễm trùng khác, ví dụ như là về con chốc hay là các cái tụ cầu lên cầu ngoài da ấy, nó không chỉ đơn giản là vì là bệnh nhân ghẻ người ta gãi thì nó sẽ bị các con vi khuẩn nó sẽ nhiễm vào, mà thực sự là người ta đã tìm ra được những cái protein do ghẻ nó sinh ra và nó làm khoảng cái việc là dễ bị nhiễm trùng nhiều hơn. C'est la raison pour laquelle la gale n'est pas seulement une maladie qui va entraîner de l'absentéisme scolaire, de l'absentéisme au niveau du travail, un impact psychosocial, de l'insomnie, mais également, à cause de l'impétigo, on va voir notamment dans le Pacifique des maladies qu'on croyait oubliées, comme le rhumatisme articulaire aigu, la néphrite post-streptococcique ou le rhumatisme post-streptococcique, avec le risque évidemment de valvulopathie cardiaque. Và cũng có tất cả
một chút, nhưng mà tuy nhiên là vì cái vấn đề là mối quan hệ giữa cái việc là bị nhiễm ghẻ và sau đấy nó rất là dễ bị nhiễm các cái nhiễm khuẩn khác ngoài da, ví dụ như là chốc hay là các cái viêm mô bào, cho nên là người ta hiểu rằng là bệnh ghẻ nó không chỉ đơn giản đấy là các cái vấn đề liên quan tới lây truyền trong các cái cộng đồng nhỏ, hoặc là ngứa, hoặc là gãi trong gia đình mà ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống, mà nó còn liên quan tới cả cái vấn đề là các cái bệnh lây truyền nhiễm trùng nữa. Au point d'ailleurs que la gale est une des portes d'entrée dans les îles Fidji d'infections très graves de la peau qu'on appelle infections nécrosantes de la peau et des parties molles, fascites nécrosantes, qui vont faire mourir. Nó cũng sẽ gây ra các cái tổn thương nhiễm khuẩn ở cái mô mềm và gây ra cái tình trạng nhiễm khuẩn loét ở các cái tổn thương da. C'est la raison pour laquelle, étant au fond conscient de tout le fardeau de la gale, alors même que ce n'était pas complètement démontré, au début des années 2010, nous avons créé avec un groupe d'experts internationaux une alliance internationale pour lutter contre la gale, avec notamment des collègues australiens, US et anglais. Và chính vì cái tầm quan trọng của việc là nghiên cứu về ghẻ cũng như loại trừ ghẻ, cho nên là năm 2010 người ta đã thành lập ra một cái nhóm, một cái tổ chức, và cái tổ chức này người ta gọi là tổ chức mà kiểm soát hay là loại trừ ghẻ toàn cầu. Et un des premiers succès a été de rajouter la gale dans la liste établie par l'OMS comme la 17e maladie tropicale négligée. Và cái sự thành công đầu tiên của cái hoạt động của cái tổ chức này đấy là đưa cái bệnh ghẻ vào năm 2017, đưa cái bệnh ghẻ vào trong cái danh sách những cái bệnh mà cần phải chú ý loại trừ ở trong cái của tổ chức y tế thế giới. Donc la gale, on va commencer par la gale dite la gale classique, dont je ne peux pas ici évidemment vous résumer les manifestations et on va parler également de gale particulière chez l'enfant, de la gale que j'appelle hyperkératosique, il ne faut pas l'appeler gale norvégienne, la gale sévère ou la gale diffuse, notamment qu'on voit chez le sujet âgé. Bởi vì là cái bệnh ghẻ thì chắc là nó cũng rất là thông thuộc với các bạn rồi, cho nên tôi sẽ bỏ qua những cái trường hợp bệnh ghẻ thông thường. Alors juste, on va aller beaucoup plus vite pour juste vous donner des exemples cliniques. Ici, une gale de l'enfant qui simule l'eczéma atopique. Và ông sẽ đi luôn vào những cái trường hợp ghẻ đặc biệt là trên ghẻ của trẻ con. Encore. Liên quan tới ghẻ trẻ em với các cái tổn thương. La gale du sujet âgé qui est une forme sévère qui atteint le dos. Cái ghẻ một cái tình trạng ghẻ mà nó lan tỏa toàn thân. La gale hyperkératosique où il y a parfois des millions de parasites sur la peau, ça vient juste par nos collègues chinois, ça vient juste d'être publié dans le New England Journal of Medicine. Encore une forme sévère de gale. Et je voudrais là aussi, you will click the next one. C'est juste une croûte d'une gale sévère hyperkératosique. Next. Clique. Voilà, pour vous montrer que c'est là une maladie grave, extrêmement contagieuse, puisque on voit la multitude là des parasites. Et donc ces gales sont sévères parce qu'elles entraînent parfois un trouble hydroélectrolytique, une insuffisance rénale, des infections. Mais dans les pays à faible niveau de ressources, lorsqu'on fait des traitements de masse, le fait d'avoir un patient comme ça est une source de réinfestation et est un trouble, une difficulté à prendre le contrôle de la maladie dans ces pays. Đấy chính là lý do tại sao mà cái tình trạng lây nhiễm của ghẻ nó rất là nhanh và nó rất là cần kiểm soát rất là chặt chẽ. Một cái mảnh vảy rất nhỏ và có rất là nhiều cái con ghẻ nó lúc như vậy. Alors on a une manière très particulière de se gratter lorsqu'on a la gale. Please click on the video. Chúng ta sẽ nhìn thấy cái cách trong cái chẩn đoán. Et quand vous avez des patients qui se grattent comme ça en face de vous alors qu'ils viennent vous voir, vraiment pensez à la gale. Và với tất cả những trường hợp mà bị ngứa, thậm chí là một cái bệnh nhân không có tổn thương gì cả, mà người ta cứ ngồi người ta ngứa gãi thế này thì cái việc đầu tiên chúng ta vẫn phải nghĩ đến ghẻ. On va passer vite maintenant.
pour dire que le diagnostic donc, est à la fois clinique et sur le prurit de l'entourage. Le test à l'encre, qui peut être intéressant lorsqu'on n'a pas de dermoscopie, ça a été rappelé dans New England. dermoscopy để chẩn đoán ghẻ thì chúng ta có thể quan tâm đến một cái test này rất là cổ điển rồi, tuy nhiên thì nó gọi là cái test mực đấy ạ. Mais mettre en évidence le parasite est évidemment la manière la plus spécifique, même si elle n'est pas très sensible. Nhưng mà chúng ta cũng có thể làm những cái xét nghiệm để soi tươi tìm cái con ghẻ. Et vous connaissez tous l'image typique de dermoscopie. Và cũng có những cái hình ảnh rất là điển hình ở trên dermoscopy, chúng ta cũng đã nhìn thấy rồi. Hình ảnh máy bay phản lực đúng không? Donc en conclusion, si le parasite n'est pas trouvé, ça ne veut pas dire qu'on n'a pas la gale, mais en même temps, il ne faut pas faire de traitement d'épreuve. Và vì vậy cho nên là không phải là cứ không tìm thấy ghẻ thì chúng ta sẽ không điều trị, chúng ta có thể hoàn toàn điều trị ghẻ ngay cả khi chúng ta không tìm ký sinh trùng. Alors on va passer au principe du traitement pour vous dire qu'il faut évidemment un traitement qui tue le parasite acaricide. S'il est appliqué sur la peau head to toe, surtout le cuir chevelu, parce que de temps en temps il y a des parasites sur le cuir chevelu et sur le visage, il faut traiter les contacts et éventuellement décontaminer les vêtements. Và trong cái điều trị ghẻ, chúng ta chuyển sang phần điều trị ghẻ, chúng ta nên nhớ rằng là cái việc điều trị ghẻ là điều trị toàn thân, và thậm chí là ở trên cái vùng da đầu chúng ta vẫn có thể phải điều trị ghẻ ở những quần áo và những cái vấn đề xung quanh của bệnh nhân đó, chúng ta cũng vẫn phải chú ý. Je vous ai tout à l'heure montré le cycle parasitaire de l'acarien. Il faut savoir que les médicaments ne sont pas actifs sur les œufs. Donc il faut donner une première dose qui va tuer les formes adultes qui sont présentes et une deuxième dose au maximum 15 jours plus tard pour tuer les adultes qui sont issus des œufs qui ont survécu à l'acaricide. Và khi điều trị ghẻ thì chúng ta chú ý là chúng ta không thể là điều trị một cái liều thôi, bởi vì một cái liều thuốc để điều trị ghẻ nó chỉ có thể tác động được vào các cái con ghẻ trưởng thành, và người ta luôn luôn phải điều trị ít nhất là 2 lần cách nhau tối đa là 15 ngày để giết những cái quả trứng ghẻ nó đẻ thành cái con ghẻ. Les principaux agents utilisés dans la gale sont au niveau local des acaricides locaux, la permétrine à 5% et le basoal le basoate de benzyle à entre 10 et 25%. Tùy từng nước khác nhau thì chúng ta sẽ thấy là cái pro thuốc và cái tình trạng thuốc nó sẽ hơi khác nhau. Như một cái thuốc mà chúng ta có cái 5% permétrine hoặc là một số nơi là sẽ có benzoate. Mais malheureusement, ces topiques acaricides ont parfois des effets secondaires cutanés qui entraînent le fait qu'on n'est pas bien adhérent au traitement, on ne le fait pas bien. Tuy nhiên thì cũng phải lưu ý rằng là cái thuốc điều trị ghẻ tại chỗ nó cũng sẽ có gây nhiều cái tác dụng phụ, ví dụ như là kích ứng hay là bỏng rát hay là eczema hoặc là tăng cái độ ngứa lên. Il y a également l'ivermectine orale qui a permis au docteur Omura, au docteur Campbell d'avoir le prix Nobel de médecine, de physiologie et de médecine en 2015. Và năm 2015 thì có cái giải Nobel đã được trao cho hai cái tác giả mà tìm ra cái chất gọi là ivermectin. Et on a une dose unique à répéter 2 fois qui est de l'ordre de 200 microgrammes par kilo. Vous voyez ici la table des ABAC qui permet d'utiliser donc ces comprimés d'ivermectine. Ivermectin cũng rất là quen thuộc với chúng ta với cái liều là 200 microgram trên kg, và thông thường là chúng ta dùng liều đơn độc hoặc là theo cái cân nặng, cũng như là chúng ta phải nhắc lại trong vòng 7 đến 15 ngày. Contre-indiqué chez l'enfant de moins de 2 ans ou pesant moins de 15 kg. Và chú ý rằng cái chống chỉ định của thuốc này đấy là dành cho những cái trẻ em mà dưới 15 kg 2 tuổi. Donc pourquoi ça? C'est parce que l'ivermectine va agir sur les canaux synaptiques GABA et chlorodépendants. Et si on n'a pas un système qui permet de sortir l'ivermectine du système nerveux central, ça peut être très dangereux pour les canaux synaptiques de l'hôte. Bởi vì là nó có những cái tình trạng nguy hiểm khi mà chúng ta sử dụng ivermectin. Et quand on a un déficit dans le système qui permet d'extraire l'ivermectine du système nerveux central, c'est les chiens collés. À ce moment-là, les chiens collés vont faire une mort subite parce qu'il va y avoir une attaque des canaux synaptiques dans le cerveau. On va passer. Donc, quand on veut traiter un patient ou une patiente qui a une gale, il faut réfléchir. C'est quoi le type de la gale, classique ou sévère?
Est-ce que la peau va supporter le fait d'avoir un acaricide? Quel est l'âge, évidemment? Quel est le contexte? Est-ce que c'est une maison de retraite ou un cas individuel? Quels sont les médicaments disponibles? Est-ce que c'est facile à utiliser? Quel est le coût? Et surtout, quelle est l'efficacité en première ligne? Est-ce que c'est la permétrine ou l'ivermectine orale? Khi bắt đầu điều trị ghẻ thì cái việc quyết định điều trị thì nó dựa vào rất là nhiều cái tiêu chí, ví dụ như là cái loại ghẻ đấy là ghẻ thông thường hay ghẻ nặng. Cái thứ hai là cái tình trạng da của bệnh nhân có thể chấp nhận cái vấn đề điều trị tại chỗ hay là bắt buộc phải điều trị toàn thân, tuổi của bệnh nhân, cân nặng của bệnh nhân, các cái người quan hệ với bệnh nhân, tiếp xúc với bệnh nhân, ví dụ như là trong cái nhà, trong một cái môi trường mà nó dễ bị lây truyền, và cũng phải quan tâm tới những cái chỉ định liên quan tới sự lựa chọn cái thuốc cho nó thật là hợp lý. Lorsqu'on interroge les experts du monde entier, on s'aperçoit qu'au fond, il y a des très grandes disparités d'utilisation des médicaments antiscabieux dans la gale. Và chúng ta cũng có trên thế C'est ce giới qu'on a fait ici. có rất là nhiều những cái thuốc khác nhau và những cái phác đồ khác nhau để theo dõi điều trị ghẻ. Donc il faut évidemment passer par une très bonne explication aux personnes de ce qu'est la gale. Và chúng ta cũng cần phải giải thích rất là kỹ cho bệnh nhân để trong cái quá trình điều trị để người ta hiểu rõ cái quá trình điều trị nó sẽ diễn ra như thế nào. Donc on va passer d'abord à l'administration de masse et ça repose sur la démonstration, le premier grand travail qui a été publié, ça se passe dans les îles Fidji. Et qu'est-ce qu'ils ont fait les auteurs? Ils ont randomisé les îles, ils ont tiré au sort les îles. Une île avait le traitement non supervisé, juste une application de permétrine. Une autre île, toutes les personnes qui pouvaient être suspects d'avoir la gale avaient une ou deux applications de permétrine systématiquement. Et la troisième île, les gens recevaient de l'ivermectine. Eh bien, lorsque on comparait les résultats, eh bien, c'était l'ivermectine qui permettait de diminuer de manière significative la prévalence de la gale. Và theo một cái chương trình gọi là chương trình sử dụng thuốc cho ghẻ thì người ta thấy rằng là cái việc mà sử dụng permethrin 2 lần là bắt buộc và phối hợp với cả ivermectin thì nó sẽ làm giảm cái tỷ lệ ghẻ của cộng đồng. Cái này là người ta sẽ phát thuốc cho một cái cộng đồng mà nó có nguy cơ bị nhiễm ghẻ rất là cao, tỷ lệ nhiễm ghẻ cao, người ta automatic là người ta phát thuốc permethrin 2 lần và ivermectin uống cho cộng đồng, và sau một thời gian thì người ta thấy là cái tỷ lệ bị nhiễm ghẻ trong cộng đồng nó giảm xuống. Et cette prévalence, non seulement elle était basse à 12 mois, mais elle restait basse alors même qu'il n'y avait pas d'autres interventions. Vous voyez que même si ça remontait un peu, ça restait basse à 24 mois. Và chúng ta sẽ thấy rằng là mặc dù là người ta làm cái chương trình phát thuốc như vậy cho những cái cộng đồng mà nó có nguy cơ cao, nhưng mà sau cái thời gian là 12 tháng cái tỷ lệ ghẻ của cả cộng đồng nó giảm xuống rất tốt, nhưng mà sau đó người ta không can thiệp gì thêm, nó tự nó lại tăng nhẹ lên. Như vậy thì nó cái việc khống chế ghẻ nó rất là khó. Si bien que l'ivermectine a été rajouté à la liste des médicaments essentiels par l'OMS. Và chúng ta lưu ý rằng là Tổ chức Y tế Thế giới thì đã đưa cái ivermectin vào một trong những thuốc thiết yếu của toàn cầu. Et cette efficacité de l'ivermectine a été largement confirmée par l'efficacité de l'administration de masse pour diminuer la prévalence de la gale a été confirmée dans cette méta-analyse, au sein de laquelle l'ivermectine est le meilleur traitement. Và đây là một cái phân tích hệ thống meta-analysis về số liệu của rất là nhiều, tổng kết tất cả số liệu ở các nơi, người ta cho thấy rằng là khi sử dụng cái chương trình mà phát thuốc cho những cái cộng đồng mà nó có nguy cơ cao đó thì cái tỷ lệ của cái ghẻ nó cũng giảm xuống. Si bien que Non, pas de problème. Cet intérêt du traitement de masse par l'ivermectine est tel que l'OMS a prévu d'utiliser
prendre en compte les pays à forte prévalence de gale, c'est-à-dire supérieure à 10%, et de mettre dans son plan 2030 un espoir de contrôle de la gale par le traitement de masse. Và với cái sự tăng cường cái sự sử dụng thuốc ivermectin thì người ta hy vọng rằng là tổ chức y tế thế giới người ta đặt ra một cái mốc đấy là đến năm 2030 thì toàn cầu sẽ giảm tối đa cái tỷ lệ của bệnh ghẻ xuống dưới 10% trong toàn bộ tất cả những cái khu vực dịch tễ đấy. Passons à la gale classique et à son traitement. Đối với cái điều trị đối với cái ghẻ cổ điển. Alors, lorsqu'on veut, en sciences médicales, lorsqu'on veut savoir qu'est-ce qui marche le mieux, on va regarder les revues systématiques, c'est-à-dire qu'on va faire une analyse de la littérature très organisée avec des mots-clés, et on va regarder quels sont les résultats des grands essais randomisés vis-à-vis desquels on peut avoir confiance. Mặc dù là bên cạnh cái chương trình mới liên quan đến cái việc sử dụng ivermectin rộng rãi thì đối với những cái trường hợp ghẻ mà cổ điển là ghẻ thông thường thì người ta vẫn thấy rằng là sử dụng Pectin vẫn là hiệu quả nhất. Eh bien, lorsqu'on fait les revues systématiques, 2 revues systématiques ont été réalisées à 8 ans d'intervalle, 2010 et 2018, alors même qu'il n'y a pas eu de nouvelles données, les conclusions sont différentes. L'une dit ivermectine, permétrine, c'est pareil, l'autre dit permétrine, c'est mieux. Tout ça parce qu'il y a une interprétation subjective des données, parce que les données sont de faible qualité. Chúng ta sẽ thấy là 5% Pectin sử dụng tại chỗ thì là hiệu quả nhất. Tuy nhiên là khi mà dùng ivermectin liều đơn độc là một lần thì hiệu quả của nó sẽ thấp hơn Pectin, bởi vì Pectin nó đạt tới 70 đến 98%. Nhưng mà khi dùng 2 lần uống ivermectin thì nó sẽ bằng cái Pectin. En d'autres mots, c'est pas parce qu'on a démontré que l'ivermectine était efficace en traitement de masse des populations que individuellement ça fait mieux. C'est-à-dire que quand on a un seul cas de gale, qu'est-ce qui fait mieux, l'ivermectine ou la permétrine, on ne sait pas. Nghĩa là nếu mà chúng ta có một cái ca ghẻ thôi thì cái Pectin nó vẫn là cái ưu tiên lựa chọn hàng đầu. Nhưng mà khi mà chúng ta có cả một quần thể rất là nhiều người và có nguy cơ bị nhiễm ghẻ cao và nó lây nhiễm nhau rất là nhiều thì lúc đấy chúng ta lại đi vào cái chương trình mà ở phía trên người ta nói đấy là dùng thuốc uống. Pourquoi tout ça? Parce qu'en fait, les traitements disponibles ont des grandes faiblesses. Premièrement, il y a une faible spécificité des signes, se gratter, des symptômes. Et donc, il faut à tout prix que les patients qui soient inclus dans les essais aient une confirmation du diagnostic. Parasitologie, dermoscopie. La deuxième chose, c'est que, comme on le sait, l'entourage peut être asymptomatique. Il faut traiter l'entourage systématiquement pour être sûr que si le patient rechute, ce n'est pas à cause de l'entourage. Troisièmement, il faut donner 2 doses de chacun des médicaments parce que ça ne touche pas les œufs. Quatrièmement, il faut évaluer la guérison à J28 par un évaluateur en insu. Parce que si l'évaluateur il sait que le patient il a reçu tel traitement, si moi je pense que l'ivermectine c'est mieux, j'aurais tendance inconsciemment à dire à celui-là il va guérir mieux. Donc il faut qu'il soit blinded, en insu. Il faut que l'évaluation soit en insu. Madame, vous avez ici le... Tại cái giới hạn trong cái nghiên cứu này thì nó liên quan tới rất là nhiều cái vấn đề, nghĩa là cái hiệu quả của việc là sử dụng ivermectin hay là Pectin cho cộng đồng và cho cá nhân nó liên quan đến rất là nhiều. Ví dụ như là cái việc đầu tiên đấy là cái việc bệnh nhân còn triệu chứng hay không. Đôi khi bệnh nhân ngứa nhưng mà bệnh nhân hết ghẻ rồi nhưng người ta vẫn còn triệu chứng ngứa thì người ta cứ nghĩ rằng là người ta vẫn còn bị ghẻ. Cái thứ hai là có rất là nhiều cái trường hợp là những cái người xung quanh của cái người đó mặc dù là không hề bị ngứa và nghĩ là tôi không bị ghẻ, nhưng mà thực tế đấy lại là những người bị ghẻ mà không có triệu chứng. Và với những cái việc mà sử dụng thuốc uống thì chúng ta cứ yêu cầu những cái người mà người ta không có triệu chứng gì chúng ta bắt người ta uống ấy, thì dễ hơn là cái việc là người ta không có bất kỳ triệu chứng gì, không có tổn thương gì mà trong yêu cầu cho người ta xịt, người ta bôi tại chỗ. Và với rất là nhiều cái lý do đó cho nên là cái nghiên cứu nó có các cái kết quả nó rất là khác nhau.
Donc pour essayer de répondre à cette question, on a été financé par le ministère de la Santé français pour faire un essai clinique randomisé. On a pris 2 groupes de patients avec une gale confirmée. On a traité chacun des cas de la même manière que son entourage, soit par de la permétrine, soit par de l'ivermectine. Vì vậy cho nên người ta cũng tiến hành tại Pháp một cái nghiên cứu độc lập và so sánh một cách độc lập, nghĩa là dùng ivermectin đơn độc và dùng permethrin 5% đơn độc. Et on a regardé en insu quel était le meilleur des traitements à J28. Et on a regardé en insu quel était le meilleur traitement au bout d'un mois. Và người ta đánh giá cái xem là sau 1 tháng ấy, thì cái thuốc nào dùng đơn độc thì thuốc nào tốt hơn trong cái nghiên cứu này. Donc je vous rappelle qu'on a fait un essai en cluster, c'est-à-dire que le cas index qui avait la gale et son entourage dans la même maison étaient traités de la même manière, sauf pour les tout petits qui, eux, recevaient tous de la permétrine. Và đây là một trong những cái nghiên cứu rất là đặc biệt đối với bệnh ghẻ, bởi vì là người ta không chỉ phân tích từng ca ghẻ mà người ta phân tích cái chùm ghẻ, nghĩa là cái gia đình bị ghẻ, và người ta đưa cả những cái, người ta phân tích cả cái yếu tố là có bao nhiêu ca ghẻ và bao nhiêu ca trong bao nhiêu cái chùm ghẻ để người ta đưa vào cái phần điều trị và đánh giá hiệu quả điều trị. Donc on devait inclure 251 cas par bras, ivermectine et permétrine, avec leur famille. Bon, malheureusement, pour des raisons financières et de pandémie du Covid-19, on a été obligé de s'arrêter avant. On a inclus, vous voyez, 142 et 147 clusters de part et d'autre. Vâng, và trên số liệu chúng ta sẽ nhìn thấy là người ta sẽ có những cái cluster, chính là cái số lượng cái gia đình bị ghẻ và cái số lượng ca mà bị ghẻ đơn độc, loại trừ tất cả những cái trường hợp mà trẻ em mà không được điều trị. Les 2 groupes étaient parfaitement comparables, à la fois les cas index et les clusters. Và phân tích gọi là dưới nhóm cho ivermectin riêng và permethrin riêng cho các cái dưới nhóm. Ils étaient pareils, similaires. Non, c'est pas le résultat, c'est au départ, à la randomisation, par exemple, vous voyez par exemple le nombre d'images typiques de gale à la dermoscopie, témoignant de 1 acarien entre 2 et 4 et supérieur à 5, était également réparti dans les 2 groupes. La sévérité était la même dans les 2 groupes. Ok? Người ta thấy rằng là khi phân tích theo nhóm là chùm ca hoặc là phân tích theo nhóm từ cái ca đơn độc thì cái kết quả nó cũng vẫn nhất với nhau. Eh bien, on a été très surpris de voir que dans cette étude, où effectivement on conseillait, on a aidé les familles à bien faire le traitement, dans cette étude, au fond, la permétrine était meilleure tant pour guérir le cas index que pour guérir l'ensemble de la famille. Và cái kết quả của nó rất là bất ngờ, bởi vì là với cái cách phân tích nào thì người ta cũng sẽ thấy là permethrin có tác dụng tốt hơn là ivermectin đơn độc. Đúng rồi, trong gia đình người ta dễ bị bôi nó dễ hơn, bôi xịt toàn cả nhà dễ hơn. Et cette supériorité de la permétrine restait la même quand on faisait des analyses en sous-groupes, notamment en fonction de la taille de personnes dans la famille, le nombre de personnes dans la famille. Người ta cũng phân tích rất là kỹ dưới nhóm của những cái đối tượng, những cái chỉ số xung quanh của những cái bệnh nhân bị ghẻ. Về số lượng, về số người. Donc juste pour dire que dans cette étude, peut-être parce que la permétrine va directement dans la peau et est plus efficace, ça a été donc, on a montré une supériorité, sachant qu'en France, il n'y a pas de résistance moléculaire à la permétrine pour l'instant démontrée. Il n'y a pas de résistance moléculaire à la permétrine démontrée. Nghĩa là sau nghiên cứu đó thì người ta thấy là permethrin, thứ nhất là permethrin rất là hiệu quả hơn, là khi dùng đơn độc thì permethrin thì dùng hiệu quả hơn và dễ sử dụng hơn so với ivermectin, và người ta không tìm thấy bất kỳ một cái trường hợp nào là kháng cái gen kháng permethrin. Parce qu'il y a des pays où à force d'utiliser la permétrine, les acariens ont muté certains des acides aminés qui leur confèrent une résistance à l'action neurotoxique de l'insecticide. Bởi vì là ở một số nước khác, ở trong một số cái nghiên cứu khác thì người ta thấy rằng là tìm ra được cái đột biến mà liên quan tới kháng lại cái permethrin,
Nhưng mà tuy nhiên trong cái nghiên cứu của Pháp thì tất cả những cái bệnh nhân đó đều không có cái trường hợp nào kháng lại có cái gen kháng lại Beta-carotene cả. L'avenir, c'est peut-être la moxidectine, qui est une molécule qui va être donnée, qui est déjà utilisée en Afrique subsaharienne et qui va être donnée une seule fois et qui a une très longue durée d'action. Và trong thời gian tới thì người ta sẽ báo cáo kết quả của cái nghiên cứu này là dùng cái liều đơn độc của moxidectin, liều uống. Rồi có một cái thuốc mới. Nó là cái thế hệ sau của ivermectin và cái khả năng khả năng hấp thu cũng như là cái khả năng mùi vị của nó tốt hơn, là nó không bị gây khó chịu như là ivermectin. Nhưng mà nghiên cứu thì chưa có kết quả. Donc on va passer à la gale de l'enfant et de la femme enceinte. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang cái nhóm ghẻ mà trên trẻ con và trên cái người phụ nữ mang thai. Et donc, comme je l'ai dit à ceux qui étaient là ce matin, en France, on a créé un centre de preuves et on fait des recommandations, c'est-à-dire qu'on prend un groupe de travail indépendant de l'industrie pharmaceutique, on fait une recherche systématique de la littérature, on se pose des questions, on pose des questions aux experts et après on fait la synthèse. Sáng nay thì tôi cũng đã giới thiệu với các bạn cái nhóm, cái tổ chức mà các cái bác sĩ mà bằng chứng đấy, nghĩa là người ta sẽ sử dụng gọi là off-label những cái protocol, thì người ta đánh giá qua cái nhóm này để xem cái vấn đề điều trị các cái em bé dưới 15 kg và phụ nữ mang thai cho bú. Donc ça a été publié dans le British Journal of Dermatology. Vous avez ici le QR code et vous pouvez aller sur le site de la Société française de dermatologie pour avoir le détail. Chúng ta có thể quét QR code để nhìn được cái kết quả của cái nghiên cứu này. Đây là một cái đánh giá của cái nhóm các bác sĩ mà thử nghiệm thực tế, chứ không phải là thử nghiệm lâm sàng như là cái đa trung tâm. Parmi les résultats principaux, si on a la gale survient chez un enfant qui a moins de 2 mois, la première ligne c'est la permétrine à 5%. Vâng, và theo cái nhóm các cái kết quả này của cái nhóm này thì trẻ em trên 2 tuổi đúng không? Thì là bắt đầu vẫn có thể dùng ivermectin liều toàn thân. Pas ivermectine. Entre 2 et 24 mois, 5% à permétrine ou bien benzylbazoate à 10%. Và đối với cái trẻ con từ 2 đến 24 tháng tuổi thì người ta sẽ dùng cái 10% benzylbazoate hoặc là 5% permétrine. Et en cas d'échec, éventuellement de l'ivermectine orale, mais chez des enfants qui seraient hospitalisés avec une surveillance. Và trong những cái trường hợp mà trẻ dưới 2 tháng tuổi thì người ta vẫn dùng 5% permétrine. Chez la femme enceinte, donc en France, on a le droit d'utiliser l'ivermectine en première ligne au cours du 2e et 3e trimestre de la grossesse. Nghĩa là đối với cái trường hợp mà phụ nữ mang thai cho bú mà ở cái quý 2 là quý 3 đúng không? Thì chúng ta vẫn dùng cái ivermectin. En revanche, au cours du premier trimestre de la grossesse, on préfère la mettre en 2e ligne après utilisation d'un acaricide local. Và với những cái người phụ nữ mang thai mà quý 1 và quý 2 của thai kỳ thì người ta ưu tiên là dùng đường tại chỗ. Chez la femme allaitante, évitez évidemment d'utiliser un traitement local s'il y a une atteinte du mamelon. Cho bú thì người ta vẫn sẽ cho dùng, đối với phụ nữ cho bú thì vẫn uống được ivermectin. Và bôi tại chỗ. Đối với phụ nữ cho bú thì sẽ là bôi tại chỗ. On va terminer par le traitement de la gale sévère. Rappelez-vous qu'il y a beaucoup de parasites. Chúng ta đi sang cái nhóm ghẻ vẩy, cực kỳ nhiều ghẻ, những cái ghẻ rất nặng. Ou c'est une gale très étendue. Hoặc là những cái trường hợp ghẻ mà người ta gọi là nhiễm sâu, nghĩa là nó thậm chí nó không có nhiều tổn thương ghẻ nhưng mà những cái tổn thương này đều là ghẻ nó nhiễm sâu bên trong và tạo thành những cái cục hoặc là những cái chởm gọi là cục. En fait, lorsqu'on regarde la littérature, il y a très peu de données disponibles, il n'y a jamais eu d'essai randomisé et chacun fait ce qu'il veut. Và đây là một cái nghiên cứu mà người ta tổng kết. Thực ra từ trước đến nay thì người ta sẽ chưa có tổng kết, bây giờ là người ta sẽ tổng kết lại những cái số liệu của nhiều cái nghiên cứu trước đây. Avec des recommandations qui sont basées sur des cas cliniques ou sur des opinions d'experts. Thậm chí là người ta cũng giữ lại những cái chùm bệnh và những cái trường hợp mà điều trị một ca theo cái kinh nghiệm. Alors, il y a quelques années, dans les poux résistants, donc les poux, ce sont des insectes qui ont besoin de repas sanguins.
Donc nous, on a pu montrer il y a quelques années que lorsqu'on donne une dose très forte d'ivermectine, 400 microgrammes par kilo 2 fois, c'est-à-dire le double, on absorbe l'ivermectine, le pouls, il vient prendre son repas sanguin et il est tué parce qu'il avale évidemment le sang avec de l'ivermectine qui va tuer son système nerveux. Trước đây thì người ta cũng đã có những cái nghiên cứu liên quan tới con gọi là con trấy, và người ta dùng cái liều là liều gấp đôi cái liều của ghẻ, đấy là liều 400 microgram trên kg. Donc notre hypothèse a été que peut-être comme la gale, il y a beaucoup de parasites, une dose beaucoup plus élevée d'ivermectine, 400 microgrammes par kilo, donnée 3 fois, J0, J7, J14, associée à 2 applications de permétrine, J0, J7, était plus efficace que la dose standard, 3 doses d'ivermectine, 200 microgrammes, plus les 2 applications de permétrine. Và dựa trên cái nghiên cứu trên các cái loại giấy tận đấy thì người ta đưa ra một cái giả thuyết rằng là khi người ta sử dụng cái liều của ivermectin gấp đôi lên là liều 400 microgram thì nó sẽ tốt hơn việc là cái liều 200, và người ta đưa ra một cái nghiên cứu so sánh giữa cái liều 400 microgram ivermectin và cái liều 200 mg là 3 lần ngày 0, ngày 7, ngày 14 cộng với cả cái 5% permethrin để xem cái hiệu quả của cái phương án nào nó sẽ tốt hơn. Donc en fait, on a fait un essai randomisé, on a pris des patients avec la gale sévère et on a administré à un groupe ou à un autre chacun des schémas thérapeutiques. Và người ta chọn tất cả những cái trường hợp ghẻ rất là nặng và người ta đưa vào trong cái nghiên cứu này và chia nó thành 2 nhóm giống như chúng ta vừa trao đổi nhé. Et cette étude a été financée par le ministère de la Santé et la Société française de dermatologie. Và nghiên cứu được tiến hành ở Pháp và đa trung tâm. Donc le critère d'efficacité, c'était la guérison de la gale à J28, clinique, et aussi avec la disparition du parasite en dermoscopie ou en parasitologie. Cái đầu ra của cái nghiên cứu này là hết sạch các cái triệu chứng của ghẻ cũng như các tổn thương ghẻ và trên soi tươi và trên dermoscopy. Ou parasitologie. Et donc on attendait 2 examens négatifs. Mais parfois, lorsque les patients avaient un seul examen négatif, une guérison clinique et pas de rescue, pas de traitement de sauvetage, on considérait aussi qu'ils étaient guéris et on a fait une analyse de sensibilité. Người ta sẽ đánh giá cái soi tươi hoặc dermoscopy ít nhất là 2 lần, đúng không? Mà ngoài cái việc là tổn thương lâm sàng nó hết vào ngày thứ 28. Donc, on a randomisé, les patients étaient comparables dans les 2 groupes. Y compris pour le nombre de parasites. Et qu'est-ce qu'on a trouvé? On n'a pas trouvé de différence, mais on a trouvé que finalement, donner 3 fois de l'ivermectine, 2 fois de la permétrine, plus de l'acide salicylique, plus des émollients intensifs chez les patients, eh bien, on arrivait à une efficacité entre 75 et 80%. Cái kết quả cuối cùng thì người ta thấy rằng là nó không có sự khác biệt giữa các cái liều, là liều tăng gấp đôi là liều 400 hay là cái liều 200 và 3 lần nhé. Et ce résultat persistait dans les analyses en sous-groupe, qu'il s'agisse de gale hyperkératosique ou juste de gale disséminée. Và khi người ta phân tích ra các cái dưới nhóm của ghẻ thì người ta cũng sẽ thấy là mọi thứ nó đều tương đồng hết. Ou de la gale qui est durée depuis plus de 90 jours ou moins de 90 jours. Và kể cả những cái trường hợp mà ghẻ bị nhiễm lâu rồi hay là ghẻ mới bị nhiễm. Donc en fait, on a fait le premier essai randomisé dans la gale sévère. Pour l'instant, ça n'a jamais été fait dans le monde. Deuxièmement, on a mis en place maintenant, on a démontré que le standard of care, c'était au moins 3 doses d'ivermectine, 2 applications de permétrine, donc J0, J7, J14, J0, J7 pour la permétrine, des émollients, de l'acide salicylique si besoin, qui est maintenant la base de tout patient qui a une gale sévère, même si après on peut peut-être modifier les stratégies pour augmenter les taux d'efficacité, mais c'est le minimum qu'il faut faire maintenant dans les gales sévères. Và cuối cùng thì người ta kết luận được rằng là cái liều cao của ivermectin nó không có tốt hơn cái liều cơ bản, và người ta nên phối hợp sử dụng cho những cái trường hợp này cái liều ivermectin 3 lần, ngày 0, ngày 7, ngày 14 cộng với cả 5% permethrin 2 lần là ngày 0 với ngày 7
và như thế thì nó sẽ áp dụng cho tất cả các cái bệnh nhân bị ghẻ nặng nhất. Donc les messages principaux, c'est 1, l'ivermectine comme traitement de masse. Peut-être que dans les pays où il n'y a pas l'ivermectine, parce que c'est cher, l'albendazole, qui est un autre antiparasite, pourrait être intéressant. On va faire un essai pilote au Bénin. Dans la gamme classique, 5% permétrine, mais si c'est possible. Si ce n'est pas possible, traitement par ivermectine orale. Les recommandations françaises pour la prise en charge de la gale chez la femme enceinte et allaitante et chez le petit. Et enfin, dans la gale sévère, le traitement standard, c'est 3 doses d'ivermectine, 2 applications de permétrine, les kératolytiques, les émollients, plus ou moins hospitalisation. Và kết luận của cái buổi trình bày hôm nay, những cái ý chính, cái thứ nhất đấy là chúng ta nên ivermectin là một cái thuốc mà rất là nên để sử dụng rộng rãi. Tuy nhiên là cũng vẫn nên đánh giá thêm những cái thuốc mà để trị ký sinh trùng khác, ví dụ như albendazole, và chúng ta sẽ chờ các cái nghiên cứu về kết quả của cái thuốc này. Cái thứ hai là đối với cái ghẻ thông thường thì một lần liều duy nhất cái 5% permethrin sẽ rất là tốt nếu như cái người đấy người ta tuân thủ và điều trị nó phù hợp với cái tình trạng da của bệnh nhân, cũng như là tuân thủ và điều trị được cả cái chùm bệnh. Và cái việc mà sử dụng cái ivermectin rộng rãi đường uống ấy, thì nó sẽ phụ thuộc nhiều vào nên phối hợp nó với cả các cái thuốc tại chỗ, cũng như ở Pháp thì sẽ có những cái phác đồ đã được đồng ý cho cái việc, đây ở Pháp thì không phải là toàn cầu, cho cái việc sử dụng ghẻ điều trị ghẻ trẻ em cũng như phụ nữ mang thai cho bú, giống như phác đồ mà chúng ta xem ở phía trên. Và với những trường hợp ghẻ rất là nặng như ghẻ vẩy thì chúng ta sẽ dùng là ivermectin 3 liều ngày 0, ngày 7, ngày 14 phối hợp với cả 2 liều xịt permethrin 5% cộng với cả các cái thuốc dưỡng ẩm, các cái thuốc bạt sừng, và đôi khi chúng ta cần cho bệnh nhân nhập viện để theo dõi, cách ly và điều trị triệt để cho đỡ bị lây ra cộng đồng. Et donc je voudrais remercier tout au long tous ceux qui ont participé d'une manière ou d'une autre à cet exposé dans le monde entier. J'ai une pensée particulière pour le professeur Franck Boralevi, qui est malheureusement décédé, qui était dermatopédiatre avec qui on a fait l'essai Scratch dans la gamme classique, professeur Rod Hay de Londres, et le docteur Charlotte Bernigo, qui était one of my fellows. So, cảm ơn đến tất cả những người đã tham gia cùng ông ý nghiên cứu ở trong cái cộng đồng nghiên cứu về ghẻ. So, merci beaucoup de votre attention. Et attendez, juste avant de m'applaudir moi, on va aussi applaudir Madame Min parce que elle a fait un travail extraordinaire. Cảm ơn tất cả mọi người đã chú ý lắng nghe. Cảm ơn cô Minh đã dịch rất là tuyệt vời. Merci beaucoup. Bây giờ chúng ta có các câu hỏi không ạ? Bởi vì tôi thấy đúng là có hai cái với cái thông tin cũng rất là hay. Merci. Đối với cái ghẻ của trẻ em đúng không? Và đối với phụ nữ. Đây là cách sử dụng ivermectin. Cái cơ chế của nó thì ông cũng đã nói ivermectin như thế nào. Chúng ta có câu hỏi gì không ạ? Quyền đúng không ạ? Juste une chose pour vous dire que la médecine, c'est toujours compliqué, il faut toujours démontrer. Je vais pas vous parler des MST, mais en Nouvelle-Zélande, une étude rétrospective a montré que le vaccin contre le méningocoque, ça pouvait diminuer les infections au gonocoque. Et lorsqu'on fait un essai randomisé, on ne le trouve pas. Donc c'est pas parce qu'on trouve des constatations dans les études rétrospectives que c'est la vérité. La vérité en médecine, elle doit être scientifique. D'ailleurs, ce que j'ai dit, c'est peut-être pas la vérité vraie. Peut-être que d'abord, elle va se modifier. C'est une vérité française, c'est pas une vérité mondiale. Et que les choses doivent être confirmées. Donc, en médecine, il faut avoir le doute et savoir utiliser la ou les vérités, mais toujours essayer de les confirmer. Cái lời cuối cùng trước khi mà trong lúc các bạn đang nghĩ thì ông cũng là một bác sĩ da liễu rất là lâu năm rồi, ông cũng có một cái lời khuyên, đấy là chúng ta là bác sĩ, chúng ta luôn luôn phải đặt ra những cái câu hỏi và nghi ngờ với thậm chí kể cả những cái kết quả mà chúng ta đã nhận được. Ví dụ như là không phải là cứ cái nghiên cứu đa trung tâm, nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng đối chứng so sánh là kết quả nó là thực sự, bởi vì đôi khi với những cái tổ chức mà người ta xem lại những cái nghiên cứu trước
người ta vẫn thấy rằng là đôi khi vẫn có những cái sai, và vì thế cho nên chúng ta luôn luôn phải đặt ra những câu hỏi và chúng ta phải thường xuyên xem lại những cái mà chúng ta đọc được, xem nó còn là thực sự là đúng hay không, và đôi khi là chúng ta sẽ tìm thấy những cái điểm mới, điểm khác biệt, và thậm chí những cái cũ người ta hiểu người ta là sai hết mất rồi. Bonjour monsieur, monsieur professeur, merci beaucoup de votre présentation. C'était très utile et intéressant. Et je voudrais avoir une question à vous parce que il y a des années, j'ai vu un patient, c'est un bébé de 20 jours peut-être. Et la mère l'a donné ivermectine pour traiter de la gale, mais avec la dose comme pour les adultes, par exemple 6 mg uniquement. Mais j'ai poursuivi ce bébé, mais il n'y a pas de aucune complication. Et donc je voudrais poser une question sur le maximum sur la dose maximum de ivermectine en cas de pompier par exemple. Donc, parce que je me souviens que dans la Covid-19, on a utilisé ivermectine avec la dose super ok. Ok. Donc, juste une chose pour dire, parce que moi j'ai travaillé dessus, donc l'ivermectine n'est pas utile dans le Covid. Deuxièmement, l'ivermectine est à très forte dose, donc on l'a utilisé nous 2 fois. C'est aussi utilisé dans le paludisme, à 400 microgrammes kilo. Il y a eu un papier dans le Lancet récemment. Il n'y a pas de problème de tolérance. Alors après, chez l'enfant, c'est 200 microgrammes kilo, la dose est standard. Il y a eu des études de modélisation pharmacocinétique qui ont été faites par les Australiens, en utilisant des données historiques chez les aborigènes, pour dire qu'une dose unitaire chez le tout petit de 3 mg serait utile, sachant que, en théorie, l'ivermectine est contre-indiquée chez l'enfant de moins de 15 kg. Donc lorsqu'on ne peut pas faire autrement, il faut expliquer aux parents, comme un médicament hors AMM, qui n'est pas approuvé, hors non-licensed, mais sous surveillance parfois hospitalière. Vậy là luôn giúp cho các bạn cái này ý là rất là hay ạ. Tức là hôm nay thầy nói cũng rất là nhanh đấy ạ. Nếu có gì chưa đúng vào trong bổ sung thì em đưa thầy 6 ạ. Thế là thầy em cũng có hỏi thầy là em muốn hỏi về cái liều dùng của ivermectin ấy, bởi vì là cách đây vài năm thì em có gặp một trẻ sơ sinh tầm khoảng 20 ngày tuổi, thì ba mẹ có sử dụng ivermectin cho trẻ để điều trị bệnh ghẻ là với liều giống như của người lớn ấy, có thể là vì bác sĩ nhầm hoặc là vì bản thân bệnh nhân nhầm ấy, là với liều khoảng 6 mg một ngày. Nhưng mà sau đấy em cũng có theo dõi cho trẻ thì là thấy là trẻ không hề có một cái tác dụng phụ hoặc là biến chứng gì cả. Thế là em muốn hỏi thầy xem thử là liều mà cao nhất mà có thể sử dụng được là tầm khoảng bao nhiêu ấy. Vậy đây là vì trong cái thời kỳ mà Covid-19 ấy, thì là người ta cũng hay có một giả thuyết là dùng ivermectin để ngừa bệnh hay gì đấy với liều rất cao, thậm chí là 100 mg chẳng hạn, thì cao hơn rất là nhiều so với liều điều trị ghẻ. Thì em hỏi thầy xem thử là cái độc tính như này là cái liều tối đa của ivermectin là khoảng bao nhiêu ấy. Thì thầy cũng trả lời rất là nhiều ý, nhưng mà em thấy là ý là thầy nói là có một số cái liều thì có thể là gọi là off level, tức là nó cũng không phải là chính thức lắm ấy, nó cũng không phải là chính thức lắm, nhưng mà thấy là nó cũng dung nạp tốt ấy. Nó cũng dung nạp tốt, thế còn thực ra thì cái mà dùng ivermectin để là điều trị trong cái thời kỳ Covid thì nó cũng không chính thống và nó cũng không đúng lắm ạ. Có gì thầy Sáu bổ sung thêm? Vâng, tức là thế này, về cái ivermectin thì người ta có thể dùng để điều cao để điều trị một số các bệnh, ví dụ như là bệnh paludism, tức là bệnh stress, vẫn dung nạp được. Thì tuy nhiên với cái ghẻ thì như ông nói là thế này, ở Úc người ta đã thử những cái trẻ như thế rồi, cũng nó dùng maximum là 3 mg. Thế nhưng mà về khuyến cáo là gì dưới 15 kg, dưới 2 tuổi không được dùng.
Đấy, còn những trường hợp đặc biệt thì có thể dùng nhưng phải cho vào viện theo dõi, phải hospitality để theo dõi. Cho nên nhấn mạnh một lần nữa các em nhớ này, dưới 15 cân, dưới 2 tuổi không được dùng, chúng ta dùng 5% Pepmetrin. Thế còn thì nếu như trường hợp nào đấy bị ký vào trong bệnh viện theo dõi, nhưng nhớ tự gì xem mình mắc bệnh. Đấy, cho nên là người ta khuyến cáo như thế thì mình cứ dùng. Thế còn thì có thể ốp cái vô thứ, nhưng mà ông nói là nếu trường hợp như thế phải cho đó. Ở đây mình nhớ này, Pepmetrin 5% trẻ em chúng ta có thể dùng được tại chỗ. Đấy, hai tuần một tuần đầu thì con ăn huyên, tuần sau nữa là chỉ ăn huyên mà nó cái con mới nở ra. Đấy, còn thì đối với trẻ thì không nên dùng dưới 15 cân, dưới 2 tuổi không dùng Pepmetrin. Voilà. Donc juste quelques mots pour expliquer mieux le résultat qui ont été. Voilà. Còn cái câu hỏi gì nữa không ạ? Có ai hỏi gì thì sẵn ghẻ biết là không hỏi gì để cho bạn hỏi cho không đặt. Ai nói xong rồi không có gì không? Questions online? No? No questions? No? Okay? Rất là khó. Như vậy là người ta đối với ghẻ 7 người ta chỉ dùng cái dùng 200 mg dùng để không cái 7 14 đấy 15 rồi. Thế và ngoài ra có kết hợp các khác như là bóng vẩy hoặc là cái gì đấy nên còn nếu không thì cứ dùng cái liều standard đấy chuẩn, cộng thêm cái gì thì cái mức độ phải nhiều quá thì chúng ta sẽ dùng thêm cái SDSIC hoặc là cái bóng vẩy chúng ta chuẩn như thế. Đối với trẻ em chúng ta khó khăn, đối với người lớn thì nếu như có cộng đồng nhiều thì chúng ta thì dùng dẫn đi cho tất cả mọi người. Nếu như cá thể thì người ta thấy rằng hoặc là đi hoặc là cái các nguyên nhân 500 dùng như nào. Thế còn nếu như kết hợp cả hai được thì kết quả tỷ lệ của họ thì 80, 90%. Đấy. Nên là tôi nhớ cái bài chỉ cần mấy tí đấy thôi. Như thế nhưng tóm lại là ghẻ của trẻ em, ghẻ của trẻ trẻ và ghẻ của về cơ chế của nó thì chúng ta đã biết rồi. Bây giờ thì cái Pepmetrin chúng ta có loại kem hoặc loại xịt không ạ? Thì chúng ta dùng cái toàn thân hướng dẫn như là người ta nắm chắc rồi đúng không? Đấy, còn thì ngoài ra thì có cả một số các thuốc khác. Đét bây giờ thì đối với vùng mũi là vùng đóng họng. Thế còn thì chuẩn như thế. Vâng. Dạ, thưa thầy là em muốn hỏi là phân biệt giữa ngứa sau ghẻ với lại tái phát ghẻ ấy ạ, thì điều trị cái ngứa sau ghẻ như nào? Une question pour les traitements de COVID post-scabies. C'est une très bonne question. D'abord, nous par exemple, il faut d'abord définir ce que c'est qu'un prurite post-scabieux. C'est-à-dire, on se gratte, on a fait un très bon traitement de la gale, il n'y a pas de signe qui évoque la gale, on continue à se gratter et surtout, il n'y a personne dans l'entourage qui se gratte. Donc, moi personnellement, depuis plus de 30 ans que je fais de la dermatologie, mais j'ai eu de la chance, je n'ai jamais eu à utiliser des corticoïdes locaux. Donc, il faut utiliser, ça m'est arrivé même parfois d'utiliser la photothérapie, les UVB, les émollients intensifs. Aujourd'hui, il y a des gens qui utilisent parce qu'il y a un switch TH2 lorsqu'on a la gale. Il y a même des gens qui utilisent le dupilumab comme s'ils avaient une dermatite atopique. Mais personnellement, il faut éviter les corticoïdes parce que si après les gens continuent à se gratter, vous ne savez pas si c'est la gale, si c'est parce que les corticoïdes ne marchent pas, si les corticoïdes ont favorisé la reprise de la gale, on ne sait pas. Donc pour moi, il faut éviter. Des émollients. Ông ấy nói rằng là mặc dù ông ấy biết rằng là có một cái phác đồ đấy là có đôi khi người ta sẽ dùng cái corticoid dùng bôi cho cái trường hợp là ngứa sâu ghẻ, nhưng mà bản thân ông ấy theo cá nhân của ông ấy thì ông ấy sẽ không bao giờ dùng corticoid dùng bôi cho cái tình trạng ngứa sâu ghẻ, bởi vì ông ấy đã có rất là nhiều cái nghiên cứu và cho thấy rằng là ngay cả khi mà không tìm thấy bất kỳ bằng chứng nào của ghẻ nữa thì con ghẻ vẫn rất là dễ tái lại, cho nên là bản thân ông ấy thì ông sẽ không bao giờ dùng, mặc dù là biết là có cái phương án là dùng như vậy và ông ấy sẽ cho bôi
bôi dưỡng ẩm và chờ cho đến khi mà nó ổn. Ngoài ra thì ông ấy cũng có biết một vài cái phác đồ liên quan đến việc là điều trị ngứa, giống như trong bệnh viêm da cơ địa người ta dùng các cái thuốc để chống ngứa giống như bệnh viêm da cơ địa, thì ông ấy cũng có thể sẽ dùng, ông cũng chưa có kinh nghiệm dùng cái phần đấy thôi. Và ông ấy vẫn khuyên rằng là bản thân ông ấy sẽ vẫn là bôi dưỡng ẩm cho đến khi mà nó hết. Bây giờ chúng ta đang có cái thuốc chống ngứa ức chế IL-33 chống tất cả các trường hợp ngứa, có khả năng là chúng ta sẽ khi chúng ta phải dùng, bởi vì cái việc dùng các cái đường bôi với ông ấy nó rất là thận trọng. Thực ra thì vấn đề là cái ghẻ tái phát thì ông đã nói rằng là ông ấy không, ngay cả khi không tìm thấy bằng chứng của con ghẻ thì cái nguy cơ là cái bệnh nhân đấy là vẫn còn bị ghẻ, nó vẫn rất là cao, cho nên là cái việc ghẻ tái phát nó chính là cái trường hợp là không thấy bất kỳ một cái dấu hiệu nào của ghẻ, người ta vẫn ngại và người ta không phân biệt được việc là người ta hết ngứa do ghẻ hay là ghẻ tái phát. Chị nghĩ là trong trường hợp đấy ông vẫn xử lý giống như là một trường hợp ghẻ. Et on peut utiliser le anti-IL Histamine? Non, c'est quoi ça? Demandez à Sao. Anti-IL pour la... Ah, anti-IL, c'est pour la... Ah, IL-31? Oui, oui. Ah, bah ça, ce sera intéressant. Oui, Parce pour que... la prurite. Oui, absolument. Ce sera très intéressant, mais il faut savoir que le prurite de la gale, celui de la gale, pas post-scabieux, ne passe pas par la voie antihistaminique. Donc en effet, l'anti-L33, ce sera très très intéressant. Et quelquefois, je trouve qu'on peut utiliser la crostamitone Oui, pour les prurites. nodules et le prurite, oui, je suis d'accord. Thực ra thì ở Việt Nam thì bác sĩ Ngân Viên cũng hay có một cái kinh nghiệm, đấy là mình sẽ dùng crostamitone, bởi vì nó là crostamitone, nó là một cái nọc rắn, nó sẽ gây ra nó sẽ giúp ức chế cái con ghẻ và nó sẽ giảm cái ngứa. Madame Mine, vous vouliez parler du nemolizumab? Nemolizumab? Bon. C'est anti-30 ou anti-quinine. Oui, c'est le nemolizumab. Oui. Các bạn còn hỏi gì nữa không ạ? Em không nói đấy. No, if you should take over your mask. I will not be able to understand your question. Maybe you can wait until you will have the microphone. I'm sorry. Good afternoon, Professor. My name is Dr. Nalan. I'm from Cambodia. Ah, Yes. First of all, I would like to thank you for your excellent presentation. And today I have a question regarding to the management of the crusted scabies. So for the crusted scabies, I see in the slide that we should combine that keratolytic agent. So I would like to know what type of keratolytic agent and how many percentage that we should combine with ivermectin and permethrin. Thank you. j'ai pas compris. What you are talking about salicylic acid? You can take any keratolytic you want, because as you know, because of the crusted aspect and organization of the lesions, if you put permethrin on the skin, it will not penetrate deeply. So it's always better when you are facing hyperkeratotic lesions to try to decrease the size of hyperkeratosis. So that's the reason why when hyperkeratotic lesions are existing in case of crusted scabies, which is not the case of all severe scabies, you should use it. But whatever you want, okay? But what is important regarding crusted scabies is that the skin is, generally speaking, in poor condition because of the chronic itch. So if you can, and especially if the patients are hospitalized, please use emollients more than once a day,
because you have nurses dedicated to dermatology, they know how to apply emollients and try to intensively use emollients in the management of such patients. Thank you for your question. Cái dưỡng ẩm hay là cái chất bạt sừng, cái thuốc bạt sừng như salicylic ấy, nó không phải là cái thuốc để điều trị cái con ký sinh trùng, nhưng mà khi chúng ta dùng cái bạt sừng trong những trường hợp mà nó bị lichen hoặc là vẩy nó nhiều thì nó bạt cái lớp sừng đi thì cái thuốc Pervitin chẳng hạn nó sẽ ngấm vào tốt hơn và nó sẽ giúp cho cái việc tiếp xúc với ghẻ của cái thuốc điều trị ghẻ nó tốt hơn. Cho nên chúng ta có thể phối hợp nếu như mà bệnh nhân bị các cái tổn thương mà nó bị dày sừng. Trong cái trường hợp dưỡng ẩm thì cũng tương tự như vậy, nghĩa là nếu như mà bệnh nhân gãi rất là nhiều và nó tạo thành các cái tổn thương khô da và chảy xước, chúng ta có thể sử dụng cái dưỡng ẩm để hỗ trợ cho cái quá trình điều trị, và chúng ta có thể chọn bất kỳ cái nồng độ hay cái sản phẩm nào, chứ nó không có cái chỉ định chính là cái sản phẩm dưỡng ẩm hay là cái bạt sừng nào là dành riêng cho ghẻ, bởi vì nó không phải thuốc chính để điều trị ghẻ, chúng ta dùng để hỗ trợ cho quá trình điều trị ghẻ. Okay. Last question or not? We can maybe conclude. The last one. The last one. Je suis désolée, mais je travaille dans la consultation avec beaucoup de patients de la gamme et je trouve que c'est le plus difficile. Traitement, c'est des papules après de la gamme. Surtout chez hommes. J'ai pas compris. Je comprends pas ce que vous voulez dire. Le papouine? Ah, les papules. Les papules. Ah, les papules après la gale. C'est-à-dire à un mois après? Un mois ou peut-être plus longtemps. Ah, un an après. Un an peut-être. Oui, il faut essayer de comprendre pourquoi. Est-ce que c'est est-ce que c'est encore la gale? Est-ce que c'est une espèce d'urticaire chronique qui s'est mise en place? Voilà, il faut faire une analyse, mais c'est... Voilà. Est-ce que c'était la gale dès le départ? Vous avez rebiopsié? Parfois, il y a des réactions immunes prolongées. Il y a des vascularites qui ont été décrites, mais habituellement, lorsque la gale est éradiquée, ça doit guérir. Si ça ne guérit pas, il faut comprendre pourquoi. Ça peut être aussi un switch vers un eczéma atopique, hein, pourquoi pas. Mais je ne peux pas savoir ça. Pas... Parce qu'on a éliminé d'autres maladies, comme vous avez dit. Et c'est très difficile pour traiter des papules après de la gale, surtout chez hommes. Surtout dans la liaison génitale. Oui, alors c'est des nodules, c'est peut-être pas des papules. Non, mais c'est des nodules. Ah oui, je comprenais pas. C'est des nodules post-cabieux. Nodules post-cabieux. Donc c'est effectivement, vous avez raison, c'est assez compliqué. C'est parfois une raison pour laquelle certains utilisent des corticoïdes locaux, là, dans cette situation. Le crotamiton mis intensément, 5 fois par jour, etc., pourrait parfois être utile. Mais c'est vrai que parfois on est amené à utiliser des corticoïdes, là, dans ces cas exceptionnels, dans les nodules post-cabieux. Em có hỏi thầy là em thấy là điều trị trong điều trị bệnh ghẻ thì khó nhất là điều trị những cái nốt sần sau ghẻ đấy. Tôi thấy nốt sần sau ghẻ, không nốt sần sau ghẻ, lúc đầu nói ba thì thầy đã nói là vô lý đấy, thế là em nói nốt sần sau ghẻ. Thì khi mà ghẻ đã đánh hết rồi thì vẫn còn những cái nốt sần, đặc biệt là ở nam giới, đặc biệt là vùng xương sụt đấy. Thì là vậy là cái vấn đề khó nhất để điều trị, thì thầy có nói là trong những cái trường hợp đấy thì mình có thể sử dụng corticoid tại chỗ hoặc là Rotamidol rất là mạnh, có thể 2 đến 3 lần một ngày, 5 lần một ngày. Merci, c'est moi qui vous remercie. Merci beaucoup. Yes, and thank you so much, Professor Joshidov and all the doctors for the very valuable and insightful lecture, also a very active discussion.
And ladies and gentlemen, after insightful discussion, we are now coming to close today Let's Share Ecobiology Masterclass. To deliver a closing remarks on behalf of the organizing committee, we are delighted to invite Ms. Sarah Lubet, Regional CSR Group Director, Mekong Sub-Region Mintacare, to the stage to share her words of appreciation to our distinguished professor, doctors, and all esteemed participants. Please. Merci beaucoup. Donc juste quelques mots, parce que je vois que vous êtes tous très fatigués, donc voilà, je ne vais pas durer longtemps, mais en tout cas un grand merci au professeur Sochidov d'être venu depuis la France en fait, jusqu'à nous. Vous êtes vraiment une source d'inspiration pour tout le monde, que ce soit le professeur Sitak ou le professeur Sao. Et évidemment, votre présentation a été sublime. Pour moi, le mot que j'avais qualifié déjà la dernière fois, il y a 2 ans, j'étais bluffée. Voilà. Donc, bravo, merci à vous. Et merci encore une fois à l'hôpital d'avoir accueilli cet événement et aussi la signature du protocole d'entente, le MOU. Et je vous souhaite une bonne journée et je vous dis donc à très très bientôt au Vietnam, à Hanoï, l'année prochaine pour une nouvelle masterclass. Merci. And thank you very much, Sarah. To honor our distinguished guests, may we now invite the organizing committee's representative to join us on the stage to present bouquet of flowers to Professor Dr. Nguyen Hữu Sáu, the chair of today's sections, and Professor Oliver Chushidov, our keynote speaker today, and also Dr. Vu Nguyệt Minh. And once again, we sincerely thank all professors, doctors, and participants for joining us both on-site and online. We wish you good health. Look forward to welcome you at our near future scientific events. Thank you.